Ba em có nói một câu rất hay là giá như mà ba trẻ lại được 20 tuổi con. Tại vì ba em bây giờ nhờ vào cái công nghệ internet, lên YouTube có thể học được những cái điều mà ba em trước đây không làm được thời trẻ. Khi chúng ta nói về cái lợi ích của internet và mạng xã hội thì có lẽ chúng ta cũng nên nhìn về cái mặt trái của nó. Không phải tự nhiên mà những cái idol bên Hàn Quốc họ thường xuyên có cái hành vi đó là tự tử bởi vì công kích trên mạng xã hội. Đúng rồi. Lên mạng xã hội thì thấy bạn bè mình ngay ngày lễ thì được chồng nó tặng cho cái bóp Gucci, Chanel các kiểu. Tại sao về chồng mình nó không có nói gì hết trơn vậy? Không ấy. Thì cậu cảm thấy rất cô đơn bởi vì phần còn lại của xã hội ai đều cũng đã phát triển, riêng tôi đứng lại đó. Thế là em nghe nó, ồ vậy là cả cái xã hội này thành công ư? Em cũng đánh một cái dấu hỏi ngay đó. Ồ vậy là Việt Nam mình đang rất thành công. Việt Nam mình đang phát triển trên cái đà vượt bậc. Thế là lúc đó thì em mới gợi ý cho bạn một cái cách kết nối khác, cũng sử dụng Messenger thôi, cũng sử dụng internet thôi, nhưng mà thay vì là bạn đoán, bạn tưởng tượng trên những cái hình ảnh mà bạn nhận được, bạn thấy được, bạn sâu chuỗi những cái câu chuyện mà bạn bè mình đăng ở trên Facebook, tất cả những cái mà bạn bè mình muốn cho mình thấy, thì thay vì đó thì hãy kết nối bằng cách hỏi thăm, dùng Messenger để hỏi thăm, gọi điện thoại, mời nhau một ly cà phê để tâm sự về cuộc đời cho nhau nghe. Thì với cái cách đó thì bạn mới phát hiện ra, thì ra đây 3 chữ này nghe có vẻ như nó rất là nhẹ, nhưng mà nó vỡ òa ra rất nhiều chân lý của cuộc sống. Thì ra là những người mà mua hàng hiệu trên Facebook trước đó, họ chỉ đăng 1% cái họ hạnh phúc thôi. Họ chỉ đăng cái mà họ sử dụng thẻ tín dụng để họ mua thôi. Cũng với mục đích là mang năng lượng tích cực đến cho mọi người cảm thấy vui vui. Đó là mục đích của họ. Một số người thì tôi muốn khoe ra, tôi muốn khoe cái thành quả của tôi. Và một số người khác thì lại build profile. Đây là một trong những cái mà rất là thịnh hành của giới trẻ hiện nay ha. Tức là mọi người thường build một cái profile rất là đẹp đẽ để cho những người, tôi muốn người ta thấy gia đình tôi hạnh phúc như thế này, công việc tôi thế này. Vì mục đích phía sau thì chắc em sẽ không bàn, bởi vì nó có rất là nhiều thứ mục đích phía đấy. Nhưng mà sau khi kết nối như vậy thì bạn phát hiện ra là thì ra các bạn này cũng đối diện với những cái vấn đề mà cô gái này gặp phải, vẫn gây nhau với chồng, vẫn ly thân với chồng, vẫn phát hiện chồng mình có người thứ ba, vẫn phát hiện chồng mình làm những cái tỷ chuyện phía sau lưng mình. Và thậm chí là những người mà cô gái đó đã từng ngưỡng mộ trên Facebook trước đó ly hôn một cách đột ngột. Đấy, tức là bản thân họ cũng phải đối diện với những cái vấn đề mà cô gái này gặp phải. Cô gái này không hề đơn độc, nhưng trước đó cô gái này không hề biết. Thì ra ông sếp của cô gái này đã từng bảo vệ cô gái này trước cơn bão giảm biên chế của công ty, nhưng cô gái này không hề biết. Cho nên trước cái cơn bão đó, anh sếp đòi hỏi cô gái phải phấn đấu nhiều hơn. Đó là lý do tại sao mà có những cái sự hà khắc giữa sếp và nhân viên. Nhưng cái câu chuyện phía sau cô gái này cũng không thấy. Thì ra là anh chồng đã đưa hết tiền lương hàng tháng cho cô gái rồi, thì làm gì có cái tiền dư như đầu thời độc thân mà tôi muốn quá. Và cô gái này đã phá hết cái phần tiền đó qua cái việc start up vừa rồi. Và thì ra là bà mẹ chồng của mình cũng có những cái dự tính là cho mình nhà, cho mình cửa. Nhưng hoàn toàn những cái câu chuyện phía sau đó, mãi sau này cô gái, sau khi kết nối thì cô gái này mới thì ra. Đấy, thì khi mà nhận được tất cả những cái thông tin đó, cô gái bùng một phát, tôi phải thay đổi nha. Cái đầu cô gái này ngay cái buổi gặp cà phê hôm đó, tôi tìm được rồi, tôi thấy được rồi, tôi thấy được cái lỗi sai của tôi rồi, tôi thấy lý do tại sao tôi thất bại rồi. Và cô gái đó may quá. Ít ra là bạn cũng đã nhìn thấy được cái sai của mình, và bạn chịu thay đổi và bạn muốn học hỏi. Đó là cái thái độ rất là đúng. Thì cái quá trình thay đổi nó cũng nghe có vẻ như là một cái cuộc cách mạng, nhưng thật ra nó rất là đơn giản luôn. Cũng là một sự kết nối, cũng từ sự kết nối, nhưng mà cái phương thức nó sẽ khác đi. Sau khi kết nối như vậy thì cô gái mới biết là bạn bè đồng nghiệp không thích cô là bởi vì cô nói chuyện vô duyên. Cho nên là
họ cảm thấy là cô gái này không phải là một phần của mình. Nhưng mà sau cái hiểu được đồng nghiệp thì cô gái này đã thay đổi bằng cách đó là tâm sự về cái việc đó là tôi cũng không muốn như thế đâu, và cái cuộc sống của tôi nó cũng khá là vất vả, và tôi không thể nào tham gia vào tất cả những cái tiệc tùng cùng với mấy bạn vào những cái ngày đó. Nhưng mà sau khi chính vì sự chân thành đó thì tự nhiên các bạn đồng nghiệp cho mình một cái chỗ đứng, nó không phải quá close nhưng mà từ từ nó gần nhau hơn. Và chính vì sự kết nối đó mà anh sếp hiểu rất là rõ được là bạn này khó khăn như thế nào và đã tiêu hết tiền cho cái việc start up không hiệu quả, và anh sếp này đã chỉ cho cô gái cái con đường phát triển khác đi. Và nhờ internet, cô gái yêu bản thân hơn rất nhiều, biết chăm sóc, biết là anh sếp đã chỉ cho mình biết được là ngoài những cái nghề mà cô gái này đang làm, nếu mà cách đây khoảng chừng 5 năm á, mà mình muốn thay đổi một cái nghề thứ hai, chẳng hạn như mình đang làm kế toán mà muốn thay đổi nghề thứ hai là một chuyện không thể. Nhưng cảm ơn internet, cô gái đã đăng ký ngay một cái khóa học gọi là văn bằng 2 luôn cơ, nghe oách lắm, được Bộ Giáo dục Việt Nam công nhận anh Hoàng. Và cô bẻ ngay ra một cái nghề gọi là coder và code front end thôi chứ không cần là back end, và cô làm những sản phẩm website rất là đẹp, và cô hoàn toàn có thể làm ngoài giờ kiếm thêm thu nhập nhờ sự chỉ dẫn của anh sếp trực tiếp đó luôn. Một cái hướng giải quyết rất là hay. Dạ, và cái khó nhằn nhất là ở chỗ chồng và mẹ chồng. Cô gái này cũng vượt qua được một cách rất ngoạn mục luôn. Khi mà mình giải tỏa được tâm lý, cái quan trọng nhất là cái tâm lý mình đối diện với nó và cái tư duy của mình, đúng không? Bạn thay đổi tư duy là mọi thứ nó thay đổi ngay. Chính xác. Và cái việc khó nhằn nhất đó chính là chồng thì bản thân mà người đàn ông luôn luôn có máu anh hùng cuốn mỹ nhân, và phụ nữ mình có một cái đặc quyền mà mình quên ưa sử dụng, đó là nhõng nhẽo. Mình có đặc quyền đó mà mình luôn luôn không, nhiều khi á là chồng mình nó đang bực dọc ở chỗ là sao cái thái độ của mình với nó không có được đẹp, thành ra là mình cứ so sánh chồng mình với chồng người khác, cho nên bạn cũng có một cái tự ái của bạn và không cảm thấy được trân trọng. Dạ đúng rồi. Và thậm chí là lương đưa hết rồi thì làm gì, hồi xưa tôi không ở với bà, tôi còn có nguyên một cái lương đó, tôi có đồ dư tôi còn tặng quà cho bà, bây giờ tôi đưa cho bà hết rồi, lấy gì đâu mà tôi có thể có khoản dư mà tôi mua quà tặng cho bà được nữa. Nhưng mà hai vợ chồng không nói chuyện với nhau, cho nên sẽ không có sự kết nối. Và sau này khi mà đã ly thân rồi thì anh chồng này cũng nhìn lại được cái vấn đề, và khi mà hai vợ chồng ngồi lại với nhau thẳng thắn thì bây giờ dù là những cái ngày lễ lộc á, dù là không có đủ là mua Gucci Chanel gì cả, nhưng mà một lời chúc nhỏ nhẹ mùi mẫn ở trên Facebook cho vợ thôi, và một cái món quà nhỏ nhỏ thôi cũng làm hai vợ chồng kết nối hơn. Và cái vấn đề lớn nhất trong gia đình đó chính là mẹ chồng nàng dâu. Như nói cái ca này cũng khó nhằn đây. Ca này rất khó nhằn. Khoảng cách về vùng miền, khoảng cách về tuổi tác và khoảng cách về khó chịu với nhau trước đó đã khiến cho mẹ chồng nàng dâu xa hơn. Thì cô gái này vận dụng một cách đó là tác động vào anh chồng. Được một cái hay đó là không ai năn nỉ bà mẹ chồng tốt hơn bằng chồng mình cả. Đó là cái câu chân lý rút ra từ cái câu chuyện của cô bé này. Đúng rồi. Thế là tác động từ tâm lý anh này, thì anh này rất thích anh hùng cứu mỹ nhân mọi người ạ. Nên thành ra là nhất là vợ mình nữa thì con tác động lên mẹ. Và sau này khi mà sự thật tâm của cô gái này nó cảm được bà mẹ chồng, và bà mẹ chồng tâm sự thật là không phải cái tay Tết mà cô đá xéo bà mẹ chồng trên đó, mà mẹ chồng đã lóc rồi, nhưng mà không có nghĩa là mẹ chồng không thấy, bởi vì cô chồng của mình đã nói lại cho chồng nghe. Cái này là lóc không kỹ. Lóc không kỹ. Chưa có kinh nghiệm lóc. Cái này gọi là ông bà mình nói gì, gian mà không có ngoan. Đến thế ra là bà cô chồng học hết cho mẹ chồng nghe, và điều đó đã khiến cho bà mẹ chồng rất khó chịu với nàng dâu của mình. Đó là cái mà tại sao mình lại đưa lên mạng xã hội đi nói xấu bà mẹ chồng mình, mà trong cái đó bà mẹ chồng kế bên ngày gặp biết bao nhiêu lần mà không thèm nói. Và khi mà kết nối rồi thì bà mẹ chồng nó thiệt là mẹ cũng rất là khó chịu với con ở chỗ đó. Hai mẹ chồng nhau ngồi giải quyết với nhau. Thì bây giờ bà còn tâm sự là mẹ sẽ giúp đỡ con ở cái việc là nhà cửa mua cho như thế nào để cháu sau này như thế nào, có một cái sự vi diệu nào hơn cái điều đó không? Đấy, thì cái sự kết nối và vận dụng internet nó phải đứng đúng chỗ. Và hơn nữa là cái tư duy của mình thay đổi thì rõ ràng cuộc sống của mình nó sẽ thay đổi. Hy vọng là cô gái trong câu chuyện khi mà xem được cái video này thì chắc chắn sẽ rất là mắc cười với cái sự cô đơn của mình, nhưng mà cũng là rất là vui khi mà cái câu chuyện của mình nó được chia sẻ với mọi người. Và rất là mong là
sẽ không ai còn sự cô đơn như thế này nữa ở trên chính cái mạng xã hội, và mình sẽ vận dụng một cách đúng đắn nhất mạng xã hội thì gần như nó giúp ích được trong cuộc sống của mình rất là nhiều. Như câu chuyện của bạn gái đây. Thật ra thì cái câu chuyện của bạn em á, chị cũng rất là xúc động á, là bởi vì chị thấy cái thái độ của bạn khi bạn nhận ra cái vấn đề của mình và bạn muốn thay đổi, và bạn có thể thay đổi được cái tư duy của bạn ngay. Cái đó là một cái rất là hay, và đó là cái điều mà giúp cho bạn sẽ nhìn thấy mọi việc nó tươi sáng hơn và nó rõ ràng hơn so với cái việc trước đó mà bạn đang suy diễn mọi việc. Đối với cái vấn đề của bạn trước đó thì chị nghĩ rằng là bạn vướng vào cái việc là so sánh bản thân mình với người khác. Khi mà mình so sánh thì rõ ràng là mình sẽ luôn luôn cảm thấy mình thiệt thòi hơn, chứ mình sẽ không cảm thấy mình tốt đẹp hơn. Nếu như đó là những cái điều mà nó đang là tại sao mình không có cái đó, tại sao mình không được như thế, thì nó quay ngược lại là chúng ta sẽ nghĩ rằng là mình bị thiệt thòi vì mình không có được những cái điều đó. Và đó cũng là cái cách mà tự dìm hàng mình xuống. Dạ, đúng rồi. Thì nó rất rõ ràng đó là cái điều không có yêu bản thân. Nhưng khi bạn bắt đầu thay đổi cái tư duy, chị tin là bạn đã nhận ra rằng là mình đã biết cách yêu bản thân mình hơn, mình tự tin hơn, và mình nhìn thấy mọi việc hoàn toàn có thể thay đổi so với cái tình huống trước đây. Và nói về cái việc mà mạng xã hội với internet, tự nhiên cái này nó hơi hài một tí đối với chị ha, là chị nhớ đến cái câu chuyện tình của Romeo và Juliet. Biết tại sao không? Tại vì á, hồi đó mà trong cái bối cảnh của Romeo và Juliet á, mà có được cái điện thoại, mà có được internet á, không ai chết đâu. Chúng ta sẽ không có cái câu chuyện tình bất hủ đó nữa. Hình dung vui vậy thôi để cho mình thấy rằng là cái thời điểm ngày xưa, trước khi chúng ta có những cái công nghệ tiên tiến, chúng ta có được mạng xã hội, chúng ta có được internet, thì mọi thứ nó đã chậm rãi hơn rất nhiều. Và cũng chính vì vậy, cái lợi thế của cái việc chậm rãi hơn đó là chúng ta cũng không có bị ảnh hưởng bởi cái môi trường xung quanh của mình quá nhanh, quá nguy hiểm như bây giờ. Thì thật ra thời nào nó cũng sẽ có cái được và cái mất. Và bất cứ điều gì cũng vậy trong cuộc sống, lúc nào nó cũng có hai mặt của nó hết. Và nếu như chúng ta nhìn cái mạng xã hội và cái internet của chúng ta hiện tại, những cái lợi ích mà nó mang đến thì mình cũng đã nói qua rồi, nó hoàn toàn tuyệt vời. Và cái cách mà chúng ta nhìn nó để chúng ta sử dụng nó trong cái đời sống của mình thì nó cũng phải là cái điều chúng ta nên cân nhắc. Lúc trước chị có những cái thời điểm mà chị rất là bận rộn đi công tác, trong cái công việc của chị trước đây á, thì 2-3 tuần là phải đi một lần rồi. Và trong năm thì mình cũng có những cái kỳ nghỉ riêng của mình, cái nghỉ phép riêng của mình nữa. Thì chị lúc đó chị có cái thói quen là cứ đi đến đâu á thì chị sẽ check in để cho ở nhà biết rằng là mình đã đến nơi an toàn, mọi thứ nó ổn rồi, không cần phải gọi hỏi nữa. Rất là tiện, đó là cái chức năng mà chị nghĩ khá là tiện. Sau đó thì mình cũng chia sẻ những cái hình ảnh là mình ăn được những cái gì, những cái đồ đặc sản chẳng hạn, hoặc là mình ở những cái nơi mà mình nghĩ là rất là tốt. Để mà đối với chị thì chị chia sẻ những cái hình ảnh đó, nó giống như cái cách là mình muốn giới thiệu một cái phần mình đi du lịch, mình giới thiệu với mọi người những cái điểm đến, những cái nơi mà mọi người nên đến lần sau nếu như mọi người đi. Nó cũng giống như một cái sự hướng dẫn vậy thôi. Tuy nhiên vô hình chung tất cả những hình ảnh, những cái thông tin đó khi mà nó hiện lên mạng xã hội thì mọi người nhìn thấy rằng là trời ơi, sao mà thấy đi chơi không hà, không có thấy làm ăn gì hết trơn vậy. Đúng là mọi người hay tưởng tượng chị Hà. Mọi người thật ra đó là cái tác động mà, cái tác động từ những thông tin hình ảnh mình đưa ra. Thì sau đó chị mới nhìn thấy cái việc đó, chị mới nói chứ ơi, có ai hiểu giùm cho tôi không? Có những cái lúc mà sáng tôi phải dậy rất sớm để mà ráng chạy theo kịp bắt cái xe để ra được kịp cái sân bay, để đi kịp cái chuyến bay cho nó đến một cái nơi đằng tiếp theo, để mình kịp cái giờ vô cái lớp tiếp theo. Có ai thấy cái chuyện đó không? Hoặc là nhiều khi đứng lớp mệt quá, mệt ăn không nổi, về ngủ xả lai luôn, không có làm được cái gì khác nữa, thì cũng có ai thấy giùm tôi không? Những cái mệt mỏi, những cái cực khổ của mình thật ra mình không có đưa lên, không phải là mình giấu, chỉ đơn giản là vì
nó nhiều thứ hơn, nó phức tạp hơn để mà mình giải bày một cái điều gì đó, hơn là chia sẻ những cái mà mình thấy cái này nhanh, cái này đẹp nè, chụp một tấm hình đẹp nè. Nhiều khi đi công tác đến một cái resort rất đẹp ở ngay bãi biển mà phải họp sấp mặt từ sáng đến tối, thật ra là còn không có đụng chân được xuống cái biển nữa, nhưng mà buổi trưa tranh thủ chạy ra chụp một tấm hình cái biển, chụp cái bụp, ôi biển đẹp quá này, mọi người chỉ để share vậy thôi. Nhưng mà khi mà đến mọi người nhìn thấy thì ôi trời ơi, lại được sung sướng đi enjoy ở một cái nơi nào đó rồi, nhưng đâu có biết là trời ơi cả ngày còn không biết biển là gì. Và tối mịt mới về đến nhà, rồi thì cũng chỉ đủ để mình ngủ, để cho cái ngày hôm sau lại tiếp tục công việc, rồi sau đó lại tiếp tục đi, không có được tận hưởng gì đâu. Cái mặt trái của những cái mà mình đang post, những cái mình chia sẻ, cũng giống như em nói lúc nãy là các cái bạn bè của cô cũng chỉ đưa ra những cái điều mà họ cảm thấy sung sướng và hạnh phúc nhất thôi, chứ họ cũng không có chia sẻ những cái đằng sau, câu chuyện đằng sau của mình. Cho nên đó là những cái thông tin nó khá là misleading, và nó cũng cho mình thấy rằng là cái sự so sánh nó cũng mang cái tính cho và nhận, hai chiều. Tức là khi mà mình nhìn những cái hình ảnh trên internet, những cái hình ảnh trên mạng xã hội, mình đánh giá nó dựa trên những cái hình ảnh đó và mình so sánh với bản thân của mình, thì cái đó là chiều chúng ta đang nhận về. Nhưng ngược lại, khi chúng ta đang post những cái hình ảnh của mình, những cái thông tin của mình mà mình tin rằng đó là những điều đẹp đẽ mình muốn chia sẻ, thì mình cũng đang cho đi những cái thông tin hình ảnh tạo điều kiện cho người khác họ so sánh với bản thân mình. Và nếu mà mình so sánh với những cái điều mà mình chưa có, thì biết đâu á là cái cách nhìn của mình nó lại khác đi. Giống như chúng ta đi đến những cái chương trình từ thiện chẳng hạn, chúng ta đến những cái trại trẻ mồ côi, hoặc là chúng ta đến những cái nhà mà có những cái người khuyết tật. Nếu như chúng ta so sánh những cái điều như thế thì chúng ta đã cảm thấy rằng là ôi mình may mắn hơn họ rất nhiều, mình đã nhận được rất là nhiều thứ. Vậy thì sự so sánh bản chất của nó cũng không phải là xấu, chỉ đơn giản là chúng ta so sánh việc gì mà thôi. Và nếu như khi chúng ta nhận ra được rằng là mình đang có nhiều hơn những gì mà người khác đang có, và mình có cái sự biết ơn với những gì mình đang có, nó sẽ giúp cho chúng ta cảm thấy được tự tin hơn rằng là mình đang có một cuộc sống tươi đẹp hơn rất nhiều người ở trên thế giới này. Và nó cho mình cái sự can đảm để đi tiếp trên cái con đường của mình một cách thanh thản hơn, nhẹ nhàng hơn. Và những cái thông tin mà chúng ta nhận được trên mạng xã hội nó cũng là năng lượng mọi người. Năng lượng tích cực hay tiêu cực, nó lại tùy vào cái tư duy và quan điểm của mỗi người. Và chị nhớ Yến cũng có chia sẻ là sẽ có những cái người bạn ở trên Facebook mà họ chia sẻ những năng lượng không tích cực thì mình sẽ không muốn tiếp tục với họ, đúng không? Thì ông bà mình có nói rồi, chọn bạn mà chơi. Nếu như chúng ta sàng lọc những cái thông tin, những cái năng lượng đến với mình trong ngày, chúng ta lọc bỏ bớt những cái thông tin, những cái năng lượng mà không tích cực để giữ lại những điều tích cực với mình mà thôi, thì hoàn toàn chúng ta có cái quyền đó nha mọi người. Chúng ta có cái quyền đó, chúng ta có cái khả năng đó. Và đó chính là một trong những cái chọn lựa giúp cho chúng ta yêu bản thân mình hơn, giúp cho chúng ta làm cho cái cuộc sống này được thoải mái, thanh thản, thư giãn cái đầu óc của mình hơn. Chúng ta không phải tập trung vào những cái năng lượng tiêu cực mà kéo chúng ta đi một cái hướng gọi là không giải quyết được vấn đề. Cho nên khi mình nhìn thấy mọi việc xung quanh của mình, nhất là đối với mạng xã hội và internet, hãy trở thành những cái người dùng thông minh. Và chúng ta hoàn toàn có quyền chọn lựa, chúng ta hoàn toàn có quyền quyết định dựa trên những gì chúng ta muốn mang đến cho bản thân mình. Cũng như những cái điều xảy ra trong cuộc sống của mình cũng vậy. Sẽ có những điều như ý, sẽ có những điều bất ý. Nhưng thật ra như ý hay bất ý hay không, nó cũng do cái việc là tư duy của mình quyết định. Mà chị nghĩ cái câu chuyện của cái cô bạn của em nó minh chứng khá rõ. Bởi vì sau khi bạn đã biết cách kết nối, thay đổi cách kết nối với mọi người, thì bạn đã tìm ra được cái lời giải cho cái câu hỏi của mình là ủa tôi làm gì sai vậy mà tại sao mọi người không chơi với tôi? Ủa tôi làm gì sai mà tại sao mọi người đối xử với tôi như thế?
Thì khi mà bạn biết cách kết nối, mà cái cách đó là cái cách đúng đắn, chúng ta đi sâu vào cái trò chuyện, chia sẻ chân thành, thì mọi cánh cửa nó sẽ mở ra cho mình. Và khi đó cô bạn của em đã nhận ra được cái vấn đề rằng là mình hoàn toàn có thể thay đổi từ những cái thông tin mình nhận được. Mình biết là thì ra họ nghĩ về mình như thế, thì ra người ta nói về mình như vậy, mà trước đây mình không hề biết, mà trong đầu mình nó là một cái đám mây tưởng tượng của trí óc. Thì đó chính là cái giúp cho chúng ta thay đổi được bản thân mình, bằng cách là đầu tiên là chúng ta phải thay đổi tư duy rồi ha. Khi chúng ta nhận ra cái vấn đề của mình, chúng ta thay đổi tư duy và chúng ta tìm những cái giải pháp để mà chúng ta giải quyết cái vấn đề của mình, đúng không em? Dạ, một cái ý rất là hay đó là thật ra mỗi chúng ta là một bản thể rất là duy nhất trong cái vũ trụ này. Và cái việc so sánh, như chị Bình có nói, mỗi một thời, mỗi một con người đều có cái được và cái mất. Quan trọng mình phải biết chắt lọc cái được và biết loại bỏ những cái mất đi. Chúng ta không thể nào mà đánh giá một con cá qua trình độ leo cây được, bởi vì điều đó nó cũng chỉ mãi mãi con cá nó cũng chỉ là thất bại mà thôi. Cho nên những cái chia sẻ của cái buổi ngày hôm nay á, em rất là muốn cái chương trình mình có thể mang đến một cái thông điệp để cho rất nhiều người đừng phải so sánh mình với bất kỳ ai cả. Bởi vì điều đó, hãy yêu thương bản thân mình và hãy là một cái phiên bản tốt nhất của bản thân mình, thì mọi người sẽ thấy được là không phải một mà rất nhiều cánh cửa mở ra chúng ta. Như các mối quan hệ xung quanh, họ luôn phát những cái tín hiệu là tôi muốn kết nối với bạn. Nhưng khi mà chúng ta cứ giữ chặt để chúng ta so sánh khập khiễng cái sự thất bại của mình với cái sự thành công của người khác, thì mãi mãi chúng ta cũng chỉ đứng ở đó. Đồng ý với em. Thật ra thì rất là mong những cái phần chia sẻ ngày hôm nay của Yến, của Bình mang đến cho chương trình sẽ giúp được mọi người có một cái nhìn khác hơn, cũng như có thể thay đổi cái tư duy của mình. So sánh, cái việc mà hay nhất chúng ta có thể sử dụng cho cái phần so sánh, đó là so sánh với chính bản thân mình. So sánh với mình ngày hôm qua, so sánh với mình ngày hôm nay. Liệu hôm nay mình có đã làm tốt hơn ngày hôm qua hay không? Và cái quan trọng nhất đó là hãy đặt câu hỏi với bản thân mình, hãy tập trung vào cuộc sống của mình. Hỏi bản thân mình rằng là mình thật sự có đang hạnh phúc hay không? Mình hiện tại có đang đạt được những cái mục tiêu của mình đặt ra hay chưa? Và đó chính là những cái bước giúp cho chúng ta vững tin hơn trên cái con đường xây dựng cuộc sống hạnh phúc của bản thân mình. Đó cũng chính là những cái bước giúp cho chúng ta yêu bản thân mình tốt hơn, tự tin hơn và có thể chia sẻ với mọi người cái năng lượng tích cực của mình đến với cái cuộc sống này. Và Internet làm điều đó rất tốt, đúng không chị? Chính xác, và Internet đã giúp cho chúng ta làm cái điều đó khá là tốt. Internet hay mạng xã hội, như Bình cũng có chia sẻ, được thiết kế ra nhằm mang lại những cái lợi ích tốt đẹp nhất, sự tiện lợi nhất cho con người sử dụng. Do đó, hãy trở thành những người sử dụng thông minh. Hãy tận dụng những cái lợi thế tốt đẹp nhất của mạng xã hội, của Internet vào những cái mục đích tốt đẹp nhất, lan tỏa những cái năng lượng tích cực nhất. Bởi vì chính tình yêu thương của bạn chiếu sáng thế giới này. Hãy tỏa sáng. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã quan tâm chú ý lắng nghe đối với chương trình Green Love 101. Hãy bấm đăng ký kênh và cái chuông kế bên, cũng như chia sẻ tất cả những video clip của chương trình đến với những người xung quanh. Green Love 101 là chương trình dành cho chủ đề yêu bản thân và phát triển tâm hồn. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào.